Chào cô chú anh chị và các bạn, nhạc sĩ trẻ Ngô Sĩ Ngọc, tên thường gọi là A Páo, sinh ra và lớn lên tại mảnh đất Tân Kỳ, Nghệ An. Hiện giờ anh đang sinh sống và làm việc tại Hà Giang. Dù không phải là một nhạc sĩ chuyên nghiệp, nhưng anh đã cống hiến cho đời với hơn 50 ca khúc, trong đó có những ca khúc mang âm hưởng vùng cao nguyên đá Đồng Văn và có cả những ca khúc mang âm hưởng dân ca xứ Nghệ. Nếu đã là người yêu âm nhạc xứ Nghệ, chắc hẳn ai cũng đã từng nghe và biết đến ca khúc Tìm Em Qua Câu Ví Sông Lam của anh, một ca khúc với giai điệu trữ tình, lời ca mộc mạc mang đậm hồn quê xứ Nghệ đã chiếm trọn tình cảm của biết bao nhiêu người yêu âm nhạc. Và để đáp ứng mong mỏi yêu cầu của nhiều cô chú anh chị và các bạn, thì trong video này Hương sẽ hướng dẫn ca khúc Tìm Em Qua Câu Ví Sông Lam của tác giả Ngô Sĩ Ngọc. Và không để mọi người chờ lâu, chúng ta cùng bước vào phần học ca khúc này luôn nhé. Cô chú anh chị và các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ Hương nhé. Và đừng quên click vào hình cái chuông để cập nhật theo dõi những video mới nhất. Dấu tích màu đỏ hình chữ V là nơi lấy hơi khí hát. Vòng cung là từ chúng ta luyến. Và cuối cùng là dấu nhấn. Hương sẽ nhấn cách như sau. Một chiều bên dòng sông Lam, anh gọi em cô gái lái đò. Chuyến đò chiều đưa anh sang sông, anh thầm thương cô gái lái đò. Ca khúc này chúng ta sẽ cùng học ở giọng La Thứ, nhịp 2-4 với điệu slow ballad. Bây giờ chúng ta sẽ nghe giai điệu từng câu và hát theo nhé. Một chiều bên dòng sông Lam, anh gọi em cô gái lái đò. Một chiều bên dòng sông Lam, anh gọi em cô gái lái đò. Cô gái lái đò, anh gọi em cô gái lái đò. Một chiều bên dòng sông Lam, anh gọi em cô gái lái đò. Anh gọi em cô gái lái đò. Một chiều bên dòng sông Lam, anh gọi em cô gái lái đò. Chuyến đò chiều đưa anh sang sông, chuyến đò chiều đưa anh sang sông, đưa anh sang sông. Chuyến đò chiều đưa anh sang sông, đưa anh sang sông. Chuyến đò chiều đưa anh sang sông, anh thầm thương cô gái lái đò. Chuyến đò chiều đưa anh sang sông, anh thầm thương cô gái lái đò. Chúng ta hát cả khổ này nhé. Một chiều bên dòng sông Lam, anh gọi em cô gái lái đò. Chuyến đò chiều đưa anh sang sông, anh thầm thương cô gái lái đò. Một chiều bên dòng sông Lam, anh gọi em cô gái lái đò. Chuyến đò chiều đưa anh sang sông, anh thầm thương cô gái lái đò. Chúng ta tiếp tục sang khổ tiếp theo của bài này nhé. Phần nhấn thách của khổ này khác với khổ trước, Hương sẽ nhấn lại một lần nữa. Ngày ngày anh sang thăm em, nhà em bên lờ, anh ở bên bồi. Câu đợi câu chờ đôi ta thương nhau, trên dòng sông in bóng trăng thề. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sau đó chúng ta tiếp tục vào khổ tiếp theo. Bây giờ Hương sẽ hướng dẫn lại từng câu của khổ này nhé.
anh son thăm em, nhờ em bên lỡ anh ngỡ bên bồi. Ngày ngày anh son thăm em, nhờ em bên lỡ anh ngỡ bên bồi. Ngày ngày anh son thăm em, nhờ em bên lỡ anh ngỡ bên bồi. Câu đợi câu chờ đôi ta thương nhau. Câu đợi câu chờ đôi ta thương nhau. Câu đợi câu chờ đôi ta thương nhau. Trên dòng sông in bóng chẳng thề. Phần nhạc sẽ kéo dài, chúng ta chỉ ngân 2-3 phách thôi. Sau đó thì nhạc sẽ ngân 7 phách để chúng ta tiếp tục vào câu tiếp theo của phổ tiếp. Câu đợi câu chờ đôi ta thương nhau, trên dòng sông in bóng chẳng thề. Chúng ta sẽ hát lại toàn bộ hồ này nhé. Ngày ngày anh sang thăm em, ngày ngày anh sang thăm em, nhờ em bên nỡ anh ngỡ bên bồi. Ngày ngày anh sang thăm em, nhờ em bên lỡ anh ngỡ bên bồi. Câu đợi câu chờ đôi ta thương nhau, trên dòng sông in bóng chẳng thề. Chúng ta tiếp tục với khổ tiếp theo. Chúng ta tiếp tục với phần điệp khúc của bài này. Ở đoạn này giai điệu đã cao hơn rồi. Chúng ta nghe nhạc và hát theo nhé. Một câu vì anh trao, một câu vì anh trao, nửa câu vì em thương, nửa câu vì em thương. Một câu vì anh trao, nửa câu vì một câu vì anh trao, nửa câu vì em thương. Cù sắn cù khoai môi chát mặn. Chúng ta sẽ phải phát âm một số từ mang âm hưởng Trung Bộ nhé. Cụ sắn cụ khoai. Cụ sắn cụ khoai môi chát mặn. Cụ sắn cụ khoai môi chát mặn. Chát mặn, chát mặn. Bây giờ chúng ta sẽ ghép hai câu lại với nhau nhé. Một câu vì anh trao, nửa câu vì em thương. Cụ sắn cụ khoai môi chát mặn. Thương anh rồi, thương anh rồi, nhớ đời nghe anh. Thương anh rồi, nhớ đời nghe anh. Cụ sắn cụ khoai môi chát mặn. Thương anh rồi, nhớ đời, nhớ đời nghe anh. Chúng ta sẽ tiếp tục với những nốt có cao độ cao hơn. Trong giọng ngữ thì
những câu này chúng ta phải sử dụng âm giả thanh rồi. Nếu như mà cô chú anh chị nào và các bạn nào chưa biết dùng âm giả thanh thì chúng ta sẽ khó lên được những câu cao như thế này. Và chúng ta phải học kỹ thuật về âm giả thanh thì chúng ta mới có thể sử dụng được ạ. Cô lấy đồ xưa nay tròn 18. Cô lấy đồ xưa nay tròn 18. Cô lấy đồ xưa nay tròn 18. Cô lấy đồ xưa nay tròn. Cô lấy đồ xưa nay tròn 18. Chúng ta sẽ ôn lại toàn bộ khổ này. Một câu vì anh trao, nữa câu vì em thương. Cô săn cô khoai môi chặt mặn, thương anh rồi nhớ đời anh. Cô săn cô khoai môi chặt mặn, thương anh rồi nhớ đời anh. Cứ chiều về cánh cô lội bên sông, cô lấy đồ xưa nay tròn 18. Chúng ta tiếp tục với phần điệp khúc ở khổ sau. Để học kỹ thuật hát theo lộ trình bài bản dành cho những người lớn tuổi chưa biết gì, hãy đến với chọn bộ kỹ thuật hát bằng video mà Hương đã dày công, tâm huyết, xây dựng. Cùng với việc hiểu nguyên nhân tại sao mình hát mãi mà vẫn chưa hay và cách áp dụng các mẹo, quy tắc hay các mẫu luyện mà Hương đã biên soạn sẵn trong khóa học chắc chắn sẽ giúp cho cô chú anh chị và các bạn thay đổi được khả năng ca hát của mình một cách rõ rệt. Để mua khóa học, cô chú anh chị và các bạn hãy liên hệ 0977199628 nhé. Bao năm tháng trôi qua, bao mùa xuân chờ đợi. Bao năm tháng trôi qua, bao mùa xuân chờ đợi. Bao năm tháng trôi qua, bao mùa xuân chờ đợi. Rằng anh không về năm tháng đợi chờ mong. Bao năm tháng trôi qua, bao mùa xuân chờ đợi. Rằng anh không về năm tháng đợi chờ mong. Rằng anh không về năm tháng đợi chờ mong. Bao năm tháng trôi qua, bao mùa xuân chờ đợi. Rằng anh không về năm tháng đợi chờ mong. Rằng anh không về năm tháng đợi chờ mong. Rằng anh nọ về bên em. Rằng anh nọ về bên em. Bao năm tháng trôi qua, xuân chờ đợi. Rằng anh không về năm tháng đợi chờ mong. Rằng anh nọ về bên em. Chúng ta tiếp tục với phần giai điệu cao của khổ điệp khúc, cũng giống như khổ trước. Hơi câu vì anh trao, mùa xuân anh trở lại. Hơi câu vì anh trao, mùa xuân anh trở lại. Em sáng sông lấy chồng, em sáng sông lấy chồng bỏ mặc. Em sáng sông lấy chồng, em sáng sông lấy chồng bỏ mặc. Bên đó xưa, bên đó xưa, bên đó xưa. Quên câu thương câu chờ, quên câu thương câu chờ, lỡ hẹn người ơi. Quên câu thương câu chờ, lỡ hẹn người ơi. Quên câu thương câu chờ, lỡ hẹn người ơi.
chúng ta hát cả đoạn này nhé. Ôi cô vì anh cho mùa xuân anh trở lại, em sáng sống lấy trong bỏ mặc bến đỏ xưa, quên câu thương câu chờ lời hẹn người ơi. Nắng chiều về sao diêu ngồi trắng lên, tiếng hồ gọi em có lái đò ngày ấy. Nắng chiều về sao diêu ngồi trắng lên, nắng chiều về sao diêu ngồi trắng lên, nắng chiều về sao diêu ngồi trắng lên. Để học kỹ thuật hát theo lộ trình bài bản dành cho những người lớn tuổi chưa biết gì, hãy đến với chọn bộ kỹ thuật hát bằng video mà Hương đã dày công tâm huyết xây dựng, và cách áp dụng các mẹo, quy tắc hay các mẫu luyện mà Hương đã biên soạn sẵn trong khóa học chắc chắn sẽ giúp cho cô chú anh chị và các bạn thay đổi được khả năng ca hát của mình một cách rõ rệt. Để mua khóa học, cô chú anh chị và các bạn hãy liên hệ 0977199628 nhé. Nắng chiều về sao diêu gọi trắng lên, nắng chiều về sao diêu gọi trắng lên, tiếng hồ gọi em có lái đò ngày ấy, tiếng hồ gọi em có lái đò ngày ấy. Anh nhớ cùng em trên con đê nhỏ, anh nhớ cùng em trên con đê nhỏ, anh nhớ cùng em trên con đê nhỏ, trên cánh đồng tôm cá còn thương nhau, trên cánh đồng tôm cá còn thương nhau, trên cánh đồng tôm cá còn thương nhau. Anh nhớ cùng em trên con đê nhỏ, trên cánh đồng tôm cá còn thương nhau, trên cánh đồng tôm cá còn thương nhau. Anh trở về tìm lại đò xưa, trên cánh đồng tôm cá còn thương nhau, anh trở về tìm lại đò xưa. Chúng ta sẽ ôn lại toàn bộ khổ này. Nắng chiều về sao diêu gọi trắng lên, tiếng hồ gọi em có lái đò ngày ấy. Anh nhớ cùng em trên con đê nhỏ, trên cánh đồng tôm cá còn thương nhau, anh trở về tìm lại đò xưa. Nắng chiều về sao diêu gọi trắng lên, tiếng hồ gọi em có lái đò ngày ấy. Anh nhớ cùng em trên con đê nhỏ, trên cánh đồng tôm cá còn thương nhau, anh trở về tìm lại đò xưa. Chúng ta sang đoạn kết của bài này. Giờ nghe phần giai điệu khác tất cả với giai điệu của các hồ trước nhé. Nỗi hồng ơi, nỗi hồng ơi, chẳng chi đó là duyên tình. Nỗi hồng ơi, chẳng chi đó là duyên tình. Nỗi hồng ơi, chẳng chi đó là duyên tình. Nở duyên đất ngó,
nợ duyên đứt gói, nợ duyên đứt gói. Nỗi hồng ơi, chẳng chi nó nợ duyên tình, nợ duyên đứt gói, nên anh đi tìm câu vì sông lăng. Nên anh đi tìm câu vì nợ duyên đứt gói, nên anh đi tìm câu vì sông lăng. Chúng ta sẽ ôn lại toàn bộ đoạn này nhé. Nỗi hồng ơi, chẳng chi đó lỡ duyên tình, nỡ duyên đứt gói, nên anh đi tìm câu vì sông lăng. Chúng ta vừa học xong ca khúc Tìm Em Câu Ví Sông Lam của nhạc sĩ Ngô Sĩ Ngọc. Bây giờ chúng ta sẽ ôn lại toàn bộ ca khúc này nhé. Một chiều bên dòng sông Lam, anh gọi em cô gái lai đò. Chuyến đò chiều đưa anh sang sông, anh thầm thương cô gái lai đò. Ngày ngày anh sang thăm em, nhờ em bên lỡ anh ở bên bồi. Câu đợi câu chờ đôi ta thương nhau, trên dòng sông im bóng chẳng thề. Một câu vì anh trao, nửa câu vì em thương. Cô sẵn cô khoai môi chát mặn, thương anh rồi nhớ đời anh. Cứ chiều về cánh cô lội bên sông, cô lái đò xưa nay tròn 10 tháng. Bao năm tháng trôi qua, bao mùa xuân chờ đợi, sương anh không về năm tháng đời chờ mong, sương anh nọ về bên em. Nỗi hồng ơi, chẳng chi đó lỡ duyên tình, nỡ duyên đứt gói, nên anh đi tìm câu vì sông lăng. Chúng ta vừa học xong ca khúc Tìm Em qua câu ví sông Lam của tác giả Ngô Sĩ Ngọc. Cảm ơn cô chú anh chị và các bạn đã theo dõi và luôn đồng hành ủng hộ cùng kênh dạy học hát Thanh Nhạc Phạm Hương. Nếu thấy video này hiệu quả, hữu ích, hãy giúp Hương chia sẻ đến tất cả những người yêu âm nhạc nhé. Hương xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn trong những phần học hát tiếp theo.